Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh dạy cắt may miễn phí của Wendy Kim. Các bạn có thể chọn vào phần video hoặc là phần danh sách phát để xem đầy đủ những mẫu video mình đã hướng dẫn nha. Và đừng quên nhấn nút đăng ký để nhận được thông báo khi có video mới nhất nha. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt may một chiếc áo thun nam với phần cổ bẻ ve, xẻ trụ hay còn gọi là cổ polo. Để may mẫu này các bạn có thể chọn chất liệu là vải cotton, co giãn 2 chiều hoặc 4 chiều nha. Mẫu này các bạn có thể may bằng phần bo cổ bán sẵn, hoặc là mình cũng có thể tự may phần bo cổ như thế này. Đầu tiên mình sẽ đi vẽ phần rập của áo. Thì trước khi vẽ phần rập thì các bạn sẽ cần xác định các số đo như là vòng cổ, rộng vai, vòng ngực, vòng mông, dài áo, bắp tay và dài tay. Và nếu như là đo cho người nam là có cái phần bụng bự nhiều hơn so với phần ngực và phần mông thì các bạn nhớ đo thêm cái phần vòng bụng nữa nha. Còn người trung bình thì mình không cần đo vòng bụng cũng được. Đầu tiên mình sẽ đi vẽ phần thân trước. Nếu như bạn nào vẽ trực tiếp trên vải thì các bạn sẽ gấp đôi vải lại, thì cái đường này sẽ là đường gấp đôi. Mình vẽ trên giấy thì mình vẽ cắt ra cho các bạn dễ nhìn nha. Đây, phần này là đường gấp đôi, kẻ một đường vuông góc với lại đường gấp đôi này. Đầu tiên các bạn sẽ xác định ngang cổ các bạn lấy bằng 1/5 số đo vòng cổ 38 chia 5 là 7.6. Các bạn có thể lấy chẳng là 7.5 vẫn được nha, chút nữa mình sẽ điều chỉnh sau. 1/5 vòng cổ. Ngang vai các bạn sẽ xác định bằng 1/2 số đo rộng vai là 42, mình chia cho 2 là được 21. Điểm ngang vai này các bạn sẽ lấy là 1/2 rộng vai nếu như mình may áo form không có ôm lắm. Còn nếu như các bạn muốn may cái phần áo ôm, áo dạng ôm body thì các bạn sẽ lấy 1/2 rộng vai này trừ đi 1 cm nha. Đây mình sẽ trừ 1, phần này là tùy chọn nha, tùy chọn các bạn muốn may áo ôm hay là áo form bình thường. Sau đó đặt cái thước vuông góc với lại đường này, kẻ một đường vuông góc xuống. Mình sẽ lấy hạ vai sẽ bằng rộng vai chia cho 10. Rộng vai 42 chia 10 là 4.2 cm. Phần này mình cũng sẽ điều chỉnh theo cái phần xuôi vai của người mặc nữa. Có những người phần vai nó xuôi, tức là cái phần độ dốc của vai nó nhiều thì mình có thể cộng thêm khoảng 0.5 cm. Còn người nào mà có cái phần vai ngang, cái phần vai nó ngang ra thì mình sẽ trừ đi cái phần này. Đây mình sẽ cộng trừ 0.5 đến 1 cm tùy theo cái độ ngang của phần vai nha. Ở đây một người bình thường thì mình sẽ lấy là 1/10 số đo rộng vai thôi. Nối hai phần này mình được phần vai của áo. Hạ cổ các bạn cũng lấy là 1/5 vòng cổ. Sau đó mình sẽ đặt cái thước để xác định đường hạ ngực. Hạ ngực mình sẽ lấy công thức là bằng số đo của vòng ngực và chia cho 4. Ở đây là vòng ngực là 94 thì mình sẽ chia 4 là được 23.5. Nếu như các bạn may vải co giãn nhiều và may dạng ôm thì mình sẽ may là bằng số đo của vòng ngực chia cho 4. Còn nếu như mà muốn cái phần áo nó rộng rãi hơn chút xíu, thường là nam không thích mặc cái áo ôm quá, thì mình có thể cộng thêm 1. Đây, cái là phần này sẽ tùy chọn theo các bạn muốn may áo ôm hay là áo không ôm nha. Áo mình là form bình thường nên mình sẽ cộng thêm 1 cm. Phần này thì mình cũng có một cái mẹo nhỏ là thường là áo nam như là size S thì thường là mình sẽ lấy là hạ ngực 24, size M mình sẽ lấy hạ ngực là 25, size L mình sẽ lấy hạ ngực là 26. Sau đó các bạn kẻ một cái đường vuông góc ở đây, các bạn có thể đo thêm một điểm bên này, mình kẻ cho hai đường nó thẳng nhau nha. Bây giờ mình sẽ xác định phần ngang ngực. Ngang ngực đây mình vẽ 1/4 của áo nên là lúc nào cũng lấy bằng vòng ngực chia cho 4. Sau đó mình sẽ bắt đầu cộng cử động. Với phần cử động thì mình có thể cộng từ 1 đến 4 cm. Tức là sẽ tùy theo cái form áo ôm, tùy theo cái dáng người thích mặc áo là dạng áo ôm, không thích mặc áo rộng, hay là dạng người thích mặc áo rộng. Phần này mình sẽ điều chỉnh theo sở thích của mỗi người. Ở đây phần ngực chia 4 là 23.5. Sau đó mình sẽ cộng cử động là 2 cm. Tức là dạng áo này cũng dạng áo suông thôi, không có ôm và cũng không có rộng quá nha.
Sau đó các bạn sẽ giấm một cái điểm thẳng xuống. Từ điểm này các bạn sẽ lấy vào từ 2 đến 2.5 cm và nối từ phần vai xuống tới điểm này. Sau đó tiếp tục nối với điểm mình đã cộng cử động. Tiếp tục chia đoạn này thành hai phần bằng nhau. Nối hai điểm này. Và thường áo nam cái độ cong nách cũng không nhiều nên là mình sẽ chia cái phần này thành 3 phần bằng nhau. Và mình sẽ chỉ lượn đi 1/3 phía trên này thôi. Mình sẽ vẽ cho nó cong như thế này là được phần vòng nách của áo. Sau đó xác định chiều dài của áo. Chiều dài áo đây là 68. Thường áo nam thì size S hoặc M thì nó chỉ trung bình khoảng 68 đến 70 cm thôi. Ở phần chiều dài áo nè, phần dưới phía này thì mình sẽ lấy là bằng vòng mông chia cho 4 và mình cũng sẽ cộng từ 1 đến 4 cm cho cái phần cử động. Ở đây vòng mông 100 chia 4 là 25 và mình sẽ cộng cử động là 2 cm. Sau đó mình nối hai điểm này thôi. Và nếu như là người nam này có cái phần bụng bự thì mình sẽ cho sa vạt nhiều chút xíu nha. Có thể sa vạt từ 2 đến 3 cm. Còn nếu như người bình thường thì mình có thể sa vạt nhẹ thôi, sa vạt khoảng 1 cm cũng được nha. Bây giờ mình sẽ quay lại vẽ phần vòng cổ. Nếu như các bạn cắt áo thun cổ tròn bình thường thì các bạn sẽ cần cộng thêm cái phần ngang vai này ra để mình mặc áo chui đầu ha. Thì nó sẽ từ 11 đến 12 cm là cái phần ngang cổ. Và hạ cổ sẽ từ 10 đến 11 cm. Sau đó các bạn có thể đánh cái cổ tròn ở đây. Còn nếu như mình may áo có cổ như là áo cổ xẻ trụ, áo cổ polo thì mình sẽ cho cái phần cộng này ra ít thôi. Tùy người, có người thích cái phần áo có cái phần cổ ôm khít lấy cái phần cổ để cài nút phía trên như là những người trung niên. Còn người trẻ thường không có thích cái phần cổ ôm quá thì thường mình có thể lấy ra là khoảng 0.5 đến 1 cm từ cái phần ngang cổ cơ bản này ra nha. Đây mình lấy là 1 cm. Phần hạ cổ thì sẽ lấy xuống từ 1 đến 1.5 cm. Đánh cong được cái phần cổ như thế này. Và áo có xẻ trụ thì mình sẽ làm một cái đoạn xẻ trụ ở đây. Phần xẻ trụ thì sẽ thường là khoảng 14 đến 15 cm cho cái phần áo nam nhé. Và xẻ trụ áo nam thường là sẽ khoảng 3 đến 3.5 cm. Mình sẽ lấy là 3.5 thì một nửa ra là 1.7. Cái phần này thì mình chỉ vẽ để mình đánh dấu trên cái phần vải thôi nha. Cái phần này sẽ là phần xẻ trụ của mình. Đây là mình xong phần thân trước và các bạn sẽ cắt là một phần thân trước, với lại đường này là đường gấp đôi. Tiếp theo mình sẽ vẽ phần thân sau. Thì để vẽ thân sau thì các bạn sẽ cắt phần thân trước ra để mình xen dấu lại ha. Bởi vì áo nam thì thường thân trước thân sau là nó bằng nhau cái phần sườn áo nên là mình sẽ xen dấu là được nha. Xen dấu những đường ngang ngực, ngang vai, chiều dài của áo. Và mình cũng xen dấu luôn phần sườn nha. Áo nam là thân trước thân sau là bằng nhau. Và với áo nam thì sẽ có phần chùm vai thường là sẽ cao hơn so với phần chùm vai của nữ. Thì phần chùm vai này có thể từ 3 đến 4 cm. Đây, trung bình là sẽ chùm khoảng 3 cm. Còn nếu như mà người nào mà có cái phần vai bự, phần vai đô thì mình có thể chùm lên 4 cm. Đó là với vải co giãn nha. Còn vải không co giãn thì có thể là phải chùm lên tới 5 cm luôn đó các bạn. Đây, phần vai thân sau đường ngang vai nó sẽ cao hơn phần vai thân trước từ 3 đến 5 cm. Ngang cổ bằng 1/5 số đo vòng cổ. Rộng vai bằng 1/2 số đo ngang vai. Và nếu như muốn may dạng ôm body thì sẽ trừ đi 1 cm. Hạ vai cũng lấy bằng 1/10 số đo rộng vai. Nối hai phần này được phần vai của áo. Sau đó mình sẽ đo cái phần vai thân trước với thân sau ha. Các bạn đo từ phần ngang vai vào nha. Để mình xác định cái phần vai áo cho nó bằng nhau nè. Sau đó hạ cổ cơ bản. Hạ cổ như là áo có cổ thì mình sẽ hạ cổ là 3 cm. Còn nếu như áo thun thì các bạn có thể hạ thấp hơn khoảng 3 đến 4 cm ha. Đánh cong được phần vòng cổ. Từ đường hạ vai này các bạn cũng chấm thẳng xuống đường hạ ngực, đánh dấu một điểm ở đây. Nối hai điểm này.
chia đoạn này thành hai phần bằng nhau, nối hai điểm này, tiếp tục chia thành hai phần bằng nhau, nối hai điểm này, và tương tự thân trước mình cũng chia phần này thành 3 phần bằng nhau. Và các bạn cũng vẽ cong phần vòng nách trên 1/3 đoạn đầu thôi, được phần vòng nách thân sau. Thân sau mình cũng là gấp đôi và cắt một. Phần vạt áo thì có thể sa vạt hoặc là không. Đây, phần áo mình cũng sa vạt là 1 cm cho nó cân đối với phần thân trước. Còn nếu như bạn nào thích may phần áo có cái phần vạt thân sau dài hơn thì có thể nối thẳng cái phần thân sau dài ra. Và thường áo thân sau dài hơn thì mình sẽ làm một cái xẻ ở đây, mình sẽ tà khoảng 3 đến 4 cm. Sau đó các bạn cũng cắt rời phần thân sau ra. Bây giờ mình sẽ đi vẽ phần tay áo. Thì trước khi vẽ phần tay thì các bạn sẽ cần đo vòng nách thân trước và vòng nách thân sau. Đây, các bạn đặt cái thước đo đúng với lại độ cong của nó ha. Đây, ví dụ mình đo được vòng nách thân trước, vòng nách thân sau là 49. Sau đó các bạn sẽ gấp đôi tờ giấy lại. Sau đó kẻ một cái đường vuông góc với đường gấp đôi này. Từ đây các bạn sẽ tính theo cái chiều ngang, từ đây các bạn sẽ tính ra là bằng, các bạn sẽ lấy bắp tay cộng với phần cử động và chia cho 2. Thì mình đang vẽ một nửa của phần tay. Bắp tay là 36. Vì là áo thun nên là mình sẽ không cộng cử động nhiều, mình sẽ cộng là khoảng 3 đến 4 cm thôi nha. Còn nếu như là bạn nào thích mặc cái áo mà cái tay rộng ra thì mình có thể cộng thêm là 5 tới 6 cm ha. Ví dụ mình may cái phần áo tương đối ôm, tức là phần bắp tay nó không rộng quá thì mình sẽ cộng thêm 4 cm là 40 và mình sẽ chia 2 là bằng 20. Các bạn lấy từ phần này ra, các bạn lấy là 20. Và kẻ một cái đường thẳng ở đây. Sau đó các bạn sẽ đặt cái thước chéo như thế này để mình xác định cái độ chéo của phần tay. Thì độ chéo phần tay này sẽ bằng số đo của phần vòng nách chia cho 2. Nách trước cộng nách sau chia cho 2. Nách trước nách sau là 49. Nếu như mình vẽ cái đường chéo như thế này thì thường là vì khi mình đánh cong á, thì cái phần vòng nách của mình nó sẽ dài hơn so với phần thân áo khoảng 2 cm. Nhưng mà nếu như mà mình không muốn cái phần nách này nó dư nhiều quá, đặc biệt là áo thun, thì mình cũng không cần phải kéo giãn nhiều cái phần bắp tay của mình. Thì mình có thể trừ đi khoảng 0,5 đến 1 cm. Đây 24,5 mình trừ 0,5 là còn 24. Sau đó mình sẽ chia đoạn này thành 3 phần bằng nhau là 8, 16. Và ở cái đoạn 1/3 này các bạn tiếp tục chia làm 2. Ở phần 1/3 này thì mình sẽ lên cho áo nam thì mình sẽ lên khoảng 2 cm thôi, bởi vì cái phần vòng nách mình không có cong nhiều á các bạn. Mình lên 2 và phần phía dưới này mình cũng xuống là 0,5. Đoạn này là 2, đoạn này là 0,5. Sau đó xác định chiều dài tay áo. Chiều dài tay áo là 22. Nếu như mà các bạn thích cái phần tay áo ôm thì các bạn có thể từ cái phần đường 20 này, từ cái phần bắp tay này, bạn có thể vô khoảng 3 cm. Còn nếu như mình thích nó rộng rãi thoải mái thì mình có thể vào khoảng 2 cm. Đây, được cái phần tay như thế này. Các bạn cắt phần tay này ra. Vì phần nách thân trước mình có khoét sâu hơn phần nách thân sau nên là mình sẽ cần cho cái rạn nách phía trước cong nhiều hơn. Các bạn có thể dịch vào khoảng 0,5 cm nhé. Cắt bỏ cái phần này đi. Hai phần này sẽ là phần thân trước.
ra phần thân sau, tức là phần này mình khoét cong nhiều hơn là phần phía nách trước nha các bạn. Tiếp theo nếu như bạn nào mà mình có mua được cái phần bo cổ, tức là cái phần người ta bán cái miếng bo cổ bán sẵn á, thì các bạn có thể ráp trực tiếp cho phần cổ của mình. Còn nếu như mình không có thì mình sẽ vẽ trên vải vẫn được nha. Để vẽ phần cổ này thì các bạn sẽ gấp đôi tờ giấy lại, và các bạn sẽ đo phần vòng cổ thân trước và thân sau. Đây, các bạn sẽ đặt cái thước dây đo sao cho nó cong đúng theo cái phần vòng cổ các bạn vẽ nha. Đây mình đo được là 22. Các bạn cứ đo tới đây nha, tại vì mặc dù mình làm phần xẻ trụ, mình ráp không có đầu với cái phần trụ, nhưng mà khi mà mình ráp vào thì hai phần nó vẫn sẽ nằm chính giữa với nhau, hai phần nó sẽ khít với nhau, nên là mình sẽ đo từ cái điểm đầu này luôn nha các bạn. Các bạn sẽ kẻ một cái đường trục vuông góc với đường gấp đôi. Sau đó các bạn sẽ đo chiều dài của nó sẽ bằng cổ thân trước cộng cổ thân sau. Sau đó các bạn sẽ xác định chiều dài của phần cổ này. Thì phần cổ này là cổ bẻ ra, tức là cái phần chân cổ phía sau nó sẽ là một nửa ở phần cổ áo và một nửa nó sẽ bẻ ra ngoài. Thì thường là sẽ phần cổ nam này thường là sẽ từ 6 đến 7 cm. Nếu như muốn cái lá cổ bự thì mình có thể lên đến 8 cm nha. Đây mình lấy trung bình là 7 cm. Sau đó mình sẽ vẽ cái độ cong của phần cổ này. Vì vải co giãn nên là mình cũng không có cần cong nhiều lắm, mình chỉ cần cong lên khoảng 1 cm thôi. Và mình cũng chỉ đánh cong nhẹ cái phần cuối thôi, phần này vẫn là đường thẳng như thế này, cong về phía cuối thôi, cong khoảng 1/3 cuối là mình cong lên nha các bạn. Và ở cái phần đầu này tùy theo các bạn muốn có cái phần cổ bẻ ra cái phần đầu to hay nhỏ. Có nhiều người nam trẻ trung thì thích là cái đầu cổ nhỏ thôi, thì các bạn có thể lấy khoảng 5 cm. Còn nếu như là nhiều người thích cái phần lá cổ bự, người lớn tuổi không thích cái phần lá cổ nhỏ, thì các bạn có thể lấy lên là 7 đến 8 cm. Ở đây mình sẽ lấy là 6 cm. Và mình sẽ vẽ nó hơi xéo ra ngoài nha các bạn. Nếu mình vẽ thẳng vuông góc ra như thế này thì cái độ xéo của nó là sẽ khoảng 1 cm. Mình lấy là 6 cm ha. Phần này vẫn là bằng cái phía sau là 7 cm nè. 7 cm. Và phần cuối thì mình sẽ cho nó thẳng với nhau. Được một cái phần lá cổ như thế này. Đây với phần cổ thì để cho cái phần cổ nó đứng dáng hơn thì mình có thể dùng cái phần keo, mình có thể sử dụng keo mùng hoặc là keo giấy mỏng ha. Đây là phần lá cổ này, các bạn sẽ sang dấu thư cái phần rập mình vẽ ha. Sau đó mình cắt luôn ra cái phần keo đó, đường may luôn là khoảng 0,5 cm ha, mình cắt đều xung quanh như thế này. Và đây là hai phần để mình làm cái phần mỗi trụ. Mỗi trụ của mình muốn làm là 3,5 cm. Thì hai phần này mình sẽ là phần gấp đôi là 3,5 nhân 2 là 7, và mình sẽ cộng thêm 2 cm đường may là 9 cm. Độ dài phần trụ của mình là 15 thì các bạn có thể cắt dư ra khoảng 4 đến 5 cm ha, 19 đến 20 cm cho cái chiều dài này. Và một miếng keo nữa để mình làm cái phần dáng và cái phần cổ 3,5 cm cộng với 2 cm đường may là 5,5. Các bạn có thể cắt 6-7 cm cũng được ha, phần này dư cũng không sao. Chiều dài của nó thì cũng tương đương hai mảnh này nha. Sau đó mình sẽ đi ủi lên phần vải ra cái phần này để mình cắt phần vải. Khi các bạn cắt trên vải thì các bạn sẽ gấp đôi phần vải lại, đặt đường này trùng với đường gấp đôi. Khi cắt các bạn sẽ trừ đường may mỗi phần là 1 cm. Còn nếu như các bạn dùng máy chập mà cái đường may nhỏ thì có thể trừ khoảng 0,5 đến 0,6 cm nha. Phần lai thì các bạn có thể trừ từ 1 đến 2 cm tùy theo các bạn muốn may cái phần lai như thế nào. Thân sau các bạn cũng cắt tương tự nha. Phần tay áo thì cũng trừ mỗi phần là 1 cm. Phần lai cũng tùy các bạn muốn làm phần lai là có phần bo thì các bạn sẽ cắt ngắn đi để mình làm cái phần bo tay. Tùy theo phần bo các bạn làm phần bo bao nhiêu. Còn nếu như tay thường thì các bạn cũng trừ khoảng 1,5 đến 2 cm để mình gấp lên như thế này. Bây giờ mình sẽ tiến hành gấp may cho phần áo này. Thì đầu tiên các bạn sẽ quay về phần thân trước để mình làm cái phần xẻ trụ ở đây. Đây là hai phần miếng xẻ trụ, mình đã có ép một lớp keo giấy mỏng ở đây rồi. Và mình cũng đã ép keo trên cái phần mặt trái của cái phần áo ở đây. Đây cái phần chính giữa mình đã ép keo rồi. Và mình sẽ bắt xỏ một bên trước ha, không bắt xỏ trùng như là những cái phần mỗi trụ mình đã hướng dẫn, mà mình sẽ bắt xỏ một bên trước. Và các bạn cũng kẻ theo cái đường chính giữa mình sẽ làm cái phần xẻ trụ bao nhiêu.
Như là lúc nãy mình vẽ rập thì mình có định làm cái phần xẻ trụ là 3.5 cm, thì các bạn sẽ từ trục chính giữa các bạn căng ra kẻ mỗi đường hai bên khoảng 1.75 ha, để hai bên được 3.5. Và lưu ý là nếu như mình may cái phần áo có những cái phần họa tiết phía trên này thì mình nên canh cho nó trùng, thì lên phần áo nó sẽ đẹp hơn như thế này nha. Đây, đầu tiên mình sẽ đặt hai phần này trùng với lại cái đường kẻ này, và mình sẽ may hai đường ở đây. Tới cái phần nào mà các bạn định là kết thúc đường xẻ trụ thì mình sẽ dừng ha. Ví dụ là mình sẽ kết thúc cái đường sọc này thì mình sẽ may tới đây, mình lại mũi ở đây nha. Sau khi đã may xong hai đường hai bên thì các bạn sẽ lật lên để kiểm tra xem là điểm cuối cùng của hai bên đã nằm trên một cái đường thẳng với nhau chưa. Hai phần này nó phải thẳng hàng với nhau thì mình may lên mới đẹp ha. Sau đó mình cắt đường chính giữa. Khi cắt cái đoạn cuối cùng khoảng 1 cm thì các bạn sẽ bấm góc ra hai bên, tạo thành một cái hình tam giác ở đây. Sau đó mình sẽ đẩy hai phần này vào phía trong. Đây là phần mặt trong ha các bạn. Mình sẽ may chặn một cái đường lưỡi gà ở đây nha. Sau khi may xong các bạn lật ra được một cái góc của cái phần mỗi trụ này thẳng như thế này là đạt yêu cầu nha. Sau đó mình sẽ gọt cho hai bên bằng nhau và tiến hành may hai phần vai của thân trước và thân sau vào với nhau. Sau đó nếu như bạn nào có phần bo cổ mua sẵn thì mình sẽ sử dụng phần bo cổ, còn không thì mình sẽ đi may. Đây, phần lá cổ các bạn sẽ ủi kê vào lớp vải nè, cắt chừa khoảng 1 cm đường may ha, và cắt hai lớp như thế này. Sau đó mình sẽ tiến hành may hai lớp vào với nhau. Khi cần cắt một mũi thì mình sẽ luồn sợi chỉ vào cho cái phần đầu này được nhọn ha. Được một cái phần lá cổ như thế này. Sau đó các bạn nếu mà thấy hai lớp nó chưa bằng nhau thì các bạn có thể gọt đi cho nó bằng nhau ha, và may một cái đường cố định hai lớp này lại với nhau. Đây là phần áo mình đã may nối phần vai vào rồi. Thì bây giờ các bạn sẽ gấp đôi phần cổ lại để mình đánh dấu cái điểm chính giữa của phần thân sau nè. Và đánh dấu lên cả phần cổ luôn nha. Nếu như các bạn may lá cổ bo sẵn thì các bạn cũng vẫn phải làm bước này ha. Mình sẽ đánh dấu lớp cổ
Tại vì cái phần bo sẵn thì thường nó sẽ kích thước có thể là nó không bằng cái phần cổ, nhưng mà được cái là nó giãn rất là nhiều, nên là các bạn chỉ cần kéo cho nó đều ra là được ha. Và khi cái phần mỗi trụ thì hai phần nó sẽ chồng lên với nhau như thế này. Thì khi mình may cái lá cổ mình sẽ bắt đầu từ cái phần chính giữa chứ không bắt đầu từ phía ngoài ha. Thì các bạn có thể đánh dấu hoặc là mình sẽ đánh dấu một cái điểm chính giữa ha. Và nếu như sợ cái phần cổ bị bay thì các bạn nên may trước một cái đường chỉ chung quanh phần cổ cho cái phần cổ nó không bị bay ra nhé. Sau đó các bạn sẽ đặt cái phần lá cổ vào ngay cái điểm chính giữa này, điểm mình đã đánh dấu ha. Đây, cái điểm nằm ở đây ha, mình sẽ đặt vào đây và lật cái phần này lại, hai cái điểm gấp đôi của mình nè. Và bắt đầu may cái phần lá cổ này ra. Và sẽ canh cho cái điểm chính giữa của phần cổ sẽ trùng với điểm chính giữa của phần thân áo nha. Sau đó nếu như các bạn có dây xương cá thì mình sẽ may cái phần viền này. Nếu không có thì mình cũng có thể dùng vải thun này cũng được ha. Vải này mình sẽ cắt là canh vải ngang thôi, chiều rộng là khoảng 4 cm ha. Sau đó các bạn sẽ gấp đôi lại, đặt lên đây và bắt đầu may. May xong phần này thì các bạn sẽ lật lên, may mấy một đường ở đây trước nha. Sau đó các bạn sẽ lật cái phần này ra. Bẻ cái phần trụ xuống ha, cho cái phần trụ nó che đi cái phần này là được nha. Sau đó gấp cái phần này xuống để may vào. Nếu như cái phần phía trong các bạn thấy nó còn dư nhiều thì các bạn sẽ gọt đi để mình may xuống nó không bị lộ cái phần phía trong ra nhé. Đây, phần cổ sau khi may xong. Bây giờ mình sẽ chạy một cái đường chung quanh cái phần này để cố định cái lớp phía trong này vào nha. May một đường chung quanh ở đây. Đây là mình vừa may xong phần cổ như thế này. Những phần còn lại thì các bạn may tương tự áo bình thường ha. Tiếp theo mình sẽ đi may phần tay áo, may phần sườn và may phần lai áo là mình sẽ hoàn thành chiếc áo này nha.
Đây, sau khi mình đã ráp may phần tay áo, phần sườn áo và may phần lai áo là mình đã hoàn thành chiếc áo này rồi. Như vậy là mình vừa hướng dẫn xong các bạn cách cắt may một chiếc áo thun nam với phần cổ bẻ ve. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.